Xin chào các bạn. Trong video trước về exception handling trong Spring for Apache Kafka và Apache Kafka Stream, mình đã giới thiệu với các bạn về các loại exception handler trong hai cái thư viện này. Đối với các cái implementation như log and continue và log and fail thì mặc định khi có lỗi xảy ra, ứng dụng của chúng ta sẽ log lỗi và tiếp tục chạy hoặc dừng lại. Các bạn cũng có thể publish các cái message bị lỗi này vào một cái dead letter queue topic để có thể review lại message bị lỗi và reprocess các message này sau. Cụ thể như thế nào chúng ta sẽ cùng tìm hiểu trong video này các bạn nhé. Mình sẽ nói về cái khái niệm dead letter queue một xíu. Nói về dead letter queue topic thì nó là một cái topic, nó sẽ lưu trữ tất cả những cái message được publish vào Apache Kafka Server, nhưng ứng dụng của chúng ta không thể process các message này sau một số lần retry. Chúng ta sẽ cần review manually để tìm phương án thích hợp cho những cái message bị lỗi này các bạn nhé. Đối với các implementation của thư viện Apache Kafka Streams cho các cái interface là Deserialization Exception Handler, Processing Exception Handler và Production Exception Handler, thì để publish các cái message bị lỗi vào dead letter queue topic, các bạn chỉ cần cấu hình thêm cái property là stream config error dead letter queue topic name config với tên của cái dead letter queue topic là được. Ở đây mình đang cấu hình cái dead letter queue topic tên là default dead letter queue topic. Đây là nếu các bạn chạy ứng dụng ví dụ này với cái stream topology như mình đã làm trong video trước. Sau đó thì publish một cái message vào cái topic user với key là 001, value là khanh. Thì các bạn sẽ thấy ứng dụng của chúng ta nó log ra cái lỗi tương tự như trong video trước và ứng dụng của chúng ta nó stop. Nếu mà các bạn kiểm tra cái topic default dead letter queue topic, các bạn sẽ thấy một cái message nó được publish vào cái topic này như các bạn thấy ở đây. Đối với các cái implementation của thư viện Spring for Apache Kafka, ví dụ như là Recovering Deserialization Exception Handler, Recovering Processing Exception Handler hay là Recovering Production Exception Handler, thì mặc định các cái implementation này sẽ luôn sử dụng một cái dead letter queue topic để publish message bị lỗi và recover cái stream topology các bạn nhé. Các bạn có thể compute exception handler cho các cái interface là Deserialization Exception Handler sử dụng thư viện Spring for Apache Kafka như sau. Recovering Deserialization Exception Handler. Cho interface Processing Exception Handler chúng ta sẽ sử dụng Recovering Processing Exception Handler. Còn cho interface Production Exception Handler chúng ta sẽ sử dụng là Recovering Production Exception Handler. Đối với các cái implementation này, nếu mà cái thông tin dead letter queue topic không được khai báo thì ứng dụng của chúng ta sẽ log lỗi và stop lại các bạn nhé. Bây giờ nếu các bạn chạy cái ứng dụng này lên, các bạn sẽ thấy ứng dụng của chúng ta nó sẽ reprocess lại cái message bị lỗi mà mình đã publish trước đó và ứng dụng của chúng ta nó cũng stop lại. Các bạn cần phải khai báo thông tin dead letter queue topic để mà ứng dụng của chúng ta có thể làm việc với các implementation này. Thì để định nghĩa thông tin dead letter queue topic với các implementation này, nếu các bạn vào một trong các implementation này, các bạn sẽ thấy các cái implementation này nó extend từ một cái class là Abstract Recovering Exception Handler, và trong cái class Abstract Recovering Exception Handler này nó có một cái phương thức là Handle Error Command. Thì đây là cái phương thức nó sẽ resolve cái thông tin dead letter queue topic và process cái error message. Như vậy các bạn sẽ thấy ở đây nó sẽ có 3 cái cách mà chúng ta có thể sử dụng để định nghĩa thông tin dead letter queue topic. Cách đầu tiên mà chúng ta có thể sử dụng là sử dụng cái functional interface Kafka Streams Dead Letter Destination Resolver. Cách thứ hai là chúng ta sẽ sử dụng cái cấu hình mà mình đã nói với các bạn ở trước đó, là sử dụng cái cấu hình là Stream Config Error Dead Letter Queue Topic Name Config. Đây là cấu hình mặc định của Apache Kafka Stream. Cách thứ ba là chúng ta sẽ sử dụng một cái implementation của interface Consumer Record Recoverer. Với cái cách đầu tiên sử dụng cái functional interface là Kafka Stream Dead Letter Destination Resolver thì các bạn có thể
định nghĩa một cái bin cho cái functional interface này. Các bạn có thể resolve cái thông tin data queue topic bằng cách sử dụng thông tin của các cái đối tượng là error handler context, consumer record hay là exception như mình đã làm ở đây. Ví dụ như cho cái error handler context thì mình có thể kiểm tra cái processor node ID để mình return lại cái topic name. Mình cũng có thể sử dụng cái nội dung của message để return lại cái topic name, và tương tự cho cái phần exception. Sau khi định nghĩa cái bin cho cái interface Kafka Stream Deleter Destination Resolver này thì các bạn cần cấu hình nó cho các cái recovering deserialization exception handler như sau. Bạn sử dụng cái biến là push recovering deserialization exception handler deleter queue destination resolver. Ở đây chúng ta cần phải inject cái bin của cái class Kafka Stream Deleter Destination Resolver vào. Kafka Stream Deleter Resolver. Tương tự cho hai cái exception handler còn lại. Đây chúng ta sẽ sử dụng cái recovering processing exception handler, và ở đây chúng ta sẽ sử dụng cái recovering production exception handler. Đó. Đối với cách thứ hai, sử dụng cái cấu hình stream complete error date letter queue topic name complete, thì các bạn cũng có thể định nghĩa như mình đã làm trước đó như này, hoặc là các bạn cũng có thể định nghĩa một cái bin của cái interface Stream Builder Factory Bin Configure. Trong định nghĩa này thì các bạn có thể set cái date letter queue topic name. Ví dụ ở đây mình sẽ set nó là default 2 date letter queue topic. Đó, chỉ cần các bạn khai báo như vậy là được. Đối với cách thứ ba, sử dụng cái interface là Consumer Record Recoverer. Thì đối với cái interface này thì Spring for Apache Kafka nó provide cho chúng ta một cái implementation là Date Letter Publishing Recoverer. Thì các bạn có thể khai báo bin cho cái implementation này như sau. Trong khai báo bin của cái implementation Date Letter Publishing Recoverer thì các bạn cần inject cái bin của cái class Kafka Template vào các bạn nhé. Mình đã định nghĩa cái bin của class Kafka Template như này. Tương tự như khi các bạn sử dụng cái class Kafka Stream Date Letter Destination Resolver thì các bạn cũng cần cấu hình cái class Recoverer này với ba cái implementation của Spring for Apache Kafka là Recovering Deserialization Exception Handler, Recovering Processing Exception Handler hay là Recovering Production Exception Handler. Thì bây giờ mình sẽ inject cái bin của class Date Letter Publishing Recoverer vào. Sau đó mình sẽ cấu hình cái Recoverer này với các implementation của Spring for Apache Kafka như sau. Chúng ta sẽ sử dụng cái complete là Recovering Deserialization Exception Handler Recoverer, và chúng ta sẽ gắn cái Recoverer vào. Processing Exception Handler, và cuối cùng là Recovering Production Exception Handler. Bây giờ nếu các bạn chạy lại cái ví dụ này với ba cách cấu hình trên thì các bạn sẽ thấy ứng dụng của chúng ta nó sẽ consume lại cái message vừa bị lỗi ở trên, vì không process được nên nó sẽ publish vào Date Letter Queue Topic. Theo thứ tự, đầu tiên sẽ là implementation của cái interface Kafka Stream Date Letter Destination Resolver. Thì cho cái bin của cái interface Kafka Stream Date Letter Destination Resolver, bởi vì message của mình nó có giá trị là khanh nên nó sẽ publish vào cái topic là default 1 Date Letter Queue Topic. Như các bạn thấy ở đây, giờ nếu mà các bạn publish một cái message khác vào cái topic user, ví dụ là 002 table đi, body message, thì các bạn cũng sẽ thấy một cái message khác để nó được publish vào cái topic default 1 Date Letter Queue Topic.
Nếu bây giờ các bạn disable cái khai báo bin của interface Kafka Stream Dead Letter Destination Resolver và chạy lại ứng dụng, sau đó thì publish một cái message mới vào cái topic user, ví dụ là 003 đi, hướng dẫn Java đi, thì các bạn cũng sẽ thấy ứng dụng của chúng ta nó cũng publish một cái message. Bởi vì theo thứ tự thì nếu không có cái bin của cái interface Kafka Stream Data Destination Resolver thì Spring for Apache Kafka nó sẽ sử dụng cái topic name được khai báo bởi cái cấu hình là Extreme Complete Error Data Queue topic name complete, hoặc là bin của cái interface Stream Builder Factory Bin Configure. Trong trường hợp này chúng ta khai báo cái Dead Data Queue topic name là Depot 2 Dead Data Queue topic, nên nếu các bạn vào cái topic này Depot 2 Dead Data Queue topic thì các bạn sẽ thấy có một cái message nó được publish vào cái topic này như các bạn thấy ở đây. Các bạn cũng có thể disable cái khai báo bin này đi và sử dụng cái complete là Stream Complete Error Dead Data Queue topic name complete với giá trị topic name là Depot 2 Dead Data Queue topic. Chạy lại cái ví dụ này thì các bạn và publish lại một cái message khác vào cái topic user như là 001 đi, khanh vào cái topic Depot 2 Dead Data Queue topic thì các bạn cũng sẽ thấy có vẻ tương tự. Bây giờ nếu mà các bạn disable cái cấu hình này và chạy lại ví dụ, sau đó thì publish một cái message khác vào cái topic user, thì các bạn sẽ thấy cái topic name là Depot 3 Dead Data Queue topic trong cái khai báo của cái bin Dead Data Publishing Recoverer sẽ được sử dụng để publish những cái message mà bị lỗi. Đó. Cho cái lỗi này thì chúng ta phải khai báo cái Kafka template với thai như sau. Đây sẽ là by. Ở đây sẽ là by array serializer. Bây giờ chạy lại cái ứng dụng ví dụ, các bạn sẽ thấy ứng dụng của chúng ta nó sẽ consume hai cái message lỗi mà mình đã publish trước đó, và
publish vào cái topic depot 3 delete queue topic. Như vậy là trong cái video này thì mình đã hướng dẫn các bạn cách cấu hình để ứng dụng của chúng ta có thể publish các message bị lỗi vào một cái delete queue topic sử dụng Apache Kafka Stream và Spring for Apache Kafka. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Tạm biệt các bạn.